Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 38, sau khi Tiêu Viêm tấn công vào điểm yếu của Hỏa Mãng, rất nhanh, bản thể của Vẫn Lạc Tâm Viêm đã hiện ra giữa không trung. Bởi vậy, ngay lập tức, Hàn Phong đã liền lao thẳng về phía Dị Hỏa. Còn ở phía sau, người của Già Nam Học Viện muốn ngăn cản hắn ta đã ngay lập tức bị đám người của Hắc Sắc Vực ngăn lại. Lúc này đây, trên bầu trời, vẫn như lúc trước, hai bên lại xảy ra một cuộc chiến ác liệt. Còn ở trung tâm nơi Dị Hỏa xuất hiện, ngay khi Tiêu Viêm vừa tới nơi, đang định lấy đi Dị Hỏa thì đột nhiên Hàn Phong xuất hiện và cản anh ấy lại. Lúc này đây, ở giữa bầu trời, Tiêu Viêm cùng với Hàn Phong liền hình thành nên hai trạng thái đối lập. Cũng bởi vậy, rất nhanh, một cuộc chiến võ mồm giữa cả hai đã liền diễn ra. Thế nhưng, Dị Hỏa quý giá như vậy, tất nhiên là không ai nhường ai được. Và sau một hồi võ mồm, Hàn Phong mặc kệ Tiêu Viêm, ngay lập tức, thân thể khẽ động, hắn ta liền bay thẳng về phía Dị Hỏa. Còn Tiêu Viêm, khi thấy tên kia khẽ động, anh ấy cũng ngay lập tức lao theo. Bởi vậy, một cuộc chiến giữa hai người đã liền nổ ra. Tốc độ của họ có thể nói là vô cùng kinh khủng, chỉ trong tích tắc, quyền cước giữa hai người đã va vào nhau hàng trăm lần. Một xanh một tím, hai cỗ hỏa diễm mạnh mẽ liên tục va chạm, làm kinh khí bắn ra tung tóe. Hiển nhiên, chiến đấu giữa hai người là vô cùng ác liệt. Tới cuối cùng, một quyền đánh ra, cả hai đều bị bắn ngược về phía sau, thân thể theo đó cũng bị thương tổn nhẹ. Tuy vậy, cũng không có ai chiếm được lợi thế. Và sau đó, khi hai người tách nhau ra, sát ý trong mắt họ cũng liền hiện lên mạnh mẽ. Trải qua một hồi võ mồm, hai người đã ngay lập tức động thủ. Lúc này đây, lấy Hàn Phong làm trung tâm, chỉ trong giây lát, hải tâm diễm như thủy triều bạo phát đã ngay lập tức xuất hiện bao trùm toàn bộ nơi này. Thế nhưng, đối diện với nó, Tiêu Viêm lại không có chút nào sợ hãi. Rất nhanh, từ nơi anh ấy đang đứng, trên tay, một đóa tiểu hình phẫn nộ hỏa liên đã liền xuất hiện. Sau đó chỉ trong giây lát, nó đã liền phóng thẳng về phía hỏa diễm tựa như sóng biển ngập trời kia. Trong khoảnh khắc hai cỗ hỏa diễm va chạm, một luồng năng lượng kinh khủng khiếp đang ngay lập tức bạo phát và làm nơi đây xung động liên hồi. Cũng bởi vậy, ở phía xa, chứng kiến dao động mãnh liệt giữa hai loại dị hỏa, mọi người cũng không khỏi sợ hãi. Còn ở giữa trung tâm, sau khi hỏa diễm dần tan đi, lúc này chỉ còn thấy Tiêu Viêm cùng với Hàn Phong với bộ dạng tả tơi xuất hiện. Nhìn Hàn Phong bộ dáng chật vật như vậy, Tiêu Viêm khách cười nói: "Sao, người cảm thấy như thế nào?" Nghe vậy, Hàn Phong liền chỉ thẳng vào mặt anh ấy và quát lớn: "Ngươi tu luyện công pháp gì? Nói cho ta biết, nếu không ta sẽ lấy mạng ngươi." Ở phía đối diện, thấy Hàn Phong như vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng đáp: "Ngươi còn không hiểu rõ sao? Là phân quyết." Nghe thấy vậy, sắc mặt Hàn Phong trắng bệch, sau đó trên người hắn, năng lượng theo đó cũng dần tăng lên. Ở phía xa, cảm nhận được luồng năng lượng này, Tô Thiên liền hướng Tiêu Viêm nói: "Tiểu tử, ngăn hắn một lát, chờ ta thu thập hai tên này liền tới trợ giúp ngươi." Thế nhưng đáp lại, Tiêu Viêm chỉ cười nói: "Ha ha, đại trưởng lão chỉ cần ứng phó với bọn chúng là được rồi, Tiêu Viêm ta không yếu ớt đến vậy." Nghe thấy những lời này, Hàn Phong cười mỉa mai nói: "Tiểu tử, ngươi muốn lấy mạng ta sao? Thế nhưng, trước hết nói cho ta biết, ngươi từ đâu mà có được công pháp này?" Ở phía đối diện, ngay khi Tiêu Viêm còn chưa kịp trả lời, thì ở bên trong nội thể của anh ấy, cỗ năng lượng cuồng bạo tới từ cốt linh lãnh hỏa đã liền bạo phát. Nương theo đó, thanh âm Dược lão cũng liền vang lên nói: "Hắn ta sớm muộn cũng phát hiện ra thôi, nếu đã như vậy, liền cho hắn ta một bất ngờ." Nói dứt lời, trên người Tiêu Viêm lúc này cũng liền xuất hiện những biến hóa cực lớn. Nương theo đó, khi hai tay kết thành thủ ấn, ở giữa ngực Tiêu Viêm, hai luồng hỏa diễm rất nhanh đã ngưng tụ lại và bạo phát ra luồng năng lượng cực kỳ khủng bố. Ở phía đối diện, Hàn Phong lúc này vô cùng luống cuống, hắn cũng không tin vào mắt mình. Thế nhưng, khi nghe Tiêu Viêm nhắc tới lão sư, hắn ta mới hiểu. Lúc này đây, Hàn Phong bất bình tĩnh, thanh âm tán loạn chỉ về phía Tiêu Viêm quát: "Lão bất tử, ta mặc kệ ngươi còn sống hay không, hôm nay ta sẽ cho hai người các ngươi im lặng mãi mãi." Nương theo lời nói chấm dứt, trên tay Hàn Phong, một thanh hải diễm kích khổng lồ rất nhanh đã xuất hiện và lơ lửng giữa không trung. Thời khắc này đây, khi Tiêu Viêm cùng với Hàn Phong thi triển một kích mạnh nhất, khắp đất trời cũng liền trở nên vặn vẹo. Chứng kiến chuyện này, tất cả mọi người ánh mắt liền đổ dồn về trung tâm nơi cuộc chiến sinh tử xuất hiện. Cảm nhận được luồng năng lượng khủng bố bạo phát, mọi người cũng không khỏi kinh hãi, không ngờ dị hỏa lại mạnh mẽ tới vậy. Tới cuối cùng, sau một hồi sức lực, Hàn Phong gầm lên quát: "Sư đệ, sư huynh sẽ cho ngươi cùng lão sư vĩnh viễn chôn thây tại nơi này." Nương theo tiếng hét chấm dứt, thanh hải diễm kích khổng lồ trên tay Hàn Phong cũng liền phóng thẳng về phía trước. Còn ở phía xa, chứng kiến chiến kích lao nhanh tới, trên tay Tiêu Viêm, đóa phẫn nộ hỏa liên trong suốt cũng ngay lập tức bắn ra. Đồng thời, trên miệng anh ấy cũng gầm lên quát: "Sư huynh, hôm nay ta sẽ thay lão sư thanh lý môn hộ, đi đi, phẫn nộ hỏa liên." Lúc này đây, thời gian như chậm lại, trong không trung, một đóa sen cùng một chiến kích rất nhanh đã tìm đến nhau và va chạm tại chỗ. Trong khoảnh khắc hai luồng hỏa diễm kinh khủng va chạm, một vụ nổ kinh người đã liền bạo phát, làm khắp đất trời rung chuyển. Ở phía xa, mọi người cũng bị đẩy bay ngược lại.
Hiển nhiên, sức tàn phá là vô cùng khủng khiếp, ai ai cũng phải sợ hãi. Khi mọi thứ dần tan biến, lúc này chỉ còn thấy Hàn Phong ngất lịm, thân thể cũng liền bị chấn bay xuống dưới. Rất may, hắn ta đã được Kim Ngân Nhị Lão đỡ lấy. Ở phía xa, chứng kiến chuyện này, mọi người cũng không tin vào mắt mình. Tiêu Viêm như thế nào lại có thể chiến thắng được Hàn Phong? Còn Tiêu Viêm, sau khoảnh khắc va chạm đó mà anh ấy cũng bị cháy đen một mảng. Tuy nhiên, chưa kịp mừng thì một chuyện không may đã phát sinh. Trong khoảnh khắc hai loại dị hỏa va chạm, năng lượng bộc phát rất nhanh đã bị Vẫn Lạc Tâm Viêm hấp thu hết sạch. Đến khi Tiêu Viêm nhận ra và nói với Tô Thiên trưởng lão tiến hành ngăn cản thì cũng đã muộn, dị hỏa lúc này đã khôi phục lại trạng thái mạnh nhất. Bởi vậy, nó ngay lập tức gầm lên, sau đó lao tới truy đuổi Tiêu Viêm, khiến nam nhân kia chưa kịp hồi phục đã phải chạy tiếp. Còn Kim Ngân Nhị Lão, hai tinh kia sau khi đỡ được Hàn Phong, cảm nhận hắn ta còn sống được, bọn họ cũng ngay lập tức mang theo Hàn Phong và rời đi. Còn Tô Thiên trưởng lão, sau khi chứng kiến dị hỏa trở lại, rất nhanh, ông đã liền huy động tất cả lực lượng tiến hành khai mở trận pháp. Nương theo đó, ở trung tâm Thiên Phần Luyện Khí Tháp, một tòa trận pháp tỏa ra một luồng hào quang rực rỡ đã liền sáng lên. Lúc này đây, theo lực lượng quán trú vào, ở phía dưới mặt đất, một tầng phòng ngự tựa như một tòa thành kiên cố rất nhanh cũng đã hiện ra và dần dần bao phủ lại toàn bộ nơi này. Tuy nhiên, ở bên trong nó, Tiêu Viêm lúc này đang rất chật vật. Hiện tại, anh ấy đang bị con hỏa mãng kia truy đuổi rất sát sao, cái miệng khổng lồ của nó cũng liên tục lao tới. Tuy vậy, Tiêu Viêm rất nhanh cũng đã phải né tránh. Có thể nói, cuộc rượt đuổi giữa hỏa mãng và Tiêu Viêm là vô cùng kịch tính. Ở bên ngoài, mọi người chứng kiến chuyện này cũng không khỏi lo lắng vô cùng. Bây giờ, mọi người chỉ có thể cổ vũ cho anh ấy mà thôi. Còn các vị trưởng lão, trên tay họ, năng lượng quán trú và trận pháp kia càng lúc càng mãnh liệt hơn. Cũng vì vậy, trận pháp đã dần dần thu hẹp lại. Còn Tiêu Viêm, vẫn như lúc trước, dưới sự truy đuổi cực kỳ mãnh liệt của hỏa mãng, anh ấy lúc này cũng chỉ biết tránh né mà thôi. Trong không trung, hai cánh cấp tốc phi hành, một cảm giác mỏi mệt đến tột cùng cũng liền xuất hiện trên gương mặt anh ấy. Tới cuối cùng, khi trận pháp dần đóng lại, nhìn lên trời cao, Tiêu Viêm định phóng người qua đó trốn thoát, thì ở phía dưới, con hỏa mãng đột nhiên gầm lên, sau đó trên miệng của nó liền phun ra một luồng hỏa diễm bắn trúng thân thể Tiêu Viêm. Bởi vậy, Tiêu Viêm lúc này cũng đã kiệt sức, thân thể anh ấy cứ thế rơi xuống dưới. Ở bên ngoài, chứng kiến chuyện này, mọi người cũng kinh hãi vô cùng. Còn Tiêu Viêm, trước khi ngất đi, anh ấy thầm nói với Dược lão: "Thật tiếc, thợ săn lại trở thành con mồi, tiếc là vẫn chưa lấy được mạng Hàn Phong. Lão sư, xin lỗi người, lần này ta làm liên lụy tới người rồi." Nói xong, Tiêu Viêm cũng liền ngất đi và rơi vào trong miệng của hỏa mãng. Chứng kiến chuyện này, tất cả đều kinh ngạc không nói nên lời. Còn con hỏa mãng kia, sau khi nuốt Tiêu Viêm vào trong mồm, cái đầu của nó cũng liền đâm thẳng vào trận pháp, làm nơi đây rung động kịch liệt. Cứ thế, toàn bộ nơi này đều rơi vào trong bóng tối, đến khi ánh sáng mờ ảo xuất hiện. Lúc này, chỉ còn thấy Tiêu Viêm ngất lịm đi, bao phủ ở bên ngoài anh ấy là một lớp sương trắng mờ mờ. Đến đây thì hết tập 39/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.